rẻ nhà ông ra trường làm cái cầu trung cấp, cầu đường làm cái này đây. Xin đéo nó lên nơi rồi. Như nào? Vào cầu xin. Cho mình 1 giây để lùi đấy. Mình thấy người ta lên cầu rồi còn chen vào đây. Lên cầu trước rồi. Biển 19 là Phú Thọ. Thầy được, thầy giỏi đấy.